Tưởng đây có hai cây, thế ra là ba cây tím này. Đó, còn một cây ở kia nữa. Dư chỗ này là hai cây. Rất nhiều hoa to đẹp vô cùng. Góc kia một cây nữa. Rồi con phố nhỏ là có đến bốn cây. Chúng ta hình dung ra cây hoa nó to khủng như thế nào. Mỗi khi chim nhiều lắm, hôm nay là ít chim này. Dana sẽ tiến gần cận cảnh hoa nhé. Chúng ta thấy cận cảnh hoa đẹp không? Một riêng bông hoa có hai màu, màu hồng và màu tím. Chó sủa, nó chịu thế chứ. Tiếng chim hót quá hay. Cảm chùm này.